Xin chào các bạn, trong video hôm nay tôi sẽ nói chi tiết hơn một trong những mục đích là tại sao tôi làm video bằng tiếng Việt. Đó chính là tôi sợ bị liên lụy vì người Trung Quốc. Tại vì tôi phán đoán rằng sớm hay muộn đều sẽ có một tâm lý là muốn tẩy chay Trung Quốc lây lan đến toàn thế giới. Và tôi hy vọng tôi, một người Mã Lai Quốc Hoa đang sinh sống ở Việt Nam, có thể khỏi bị liên lụy bằng cách làm video tiếng Việt. Xin các bạn coi tiếp video này, tôi sẽ giải thích tại sao tôi phán đoán rằng một tâm lý muốn tẩy chay Trung Quốc sẽ càng ngày càng mạnh mẽ và điều đó không thể thay đổi được bằng cách thay đổi người Trung Quốc. Cho nên tôi chỉ có thể làm người ta không hiểu nhầm tôi với người Trung Quốc. Xin các bạn lắng nghe quan điểm tôi, cảm ơn các bạn. Các bạn thân mến, tôi là một người Mã Lai Quốc Hoa. Tôi sinh ra thì là một dân tộc thiểu số rồi. Và tôi cũng có du học và làm việc ở Đài Loan và Trung Quốc nhiều năm. Cho nên tôi luôn luôn rất nhạy cảm với sự quan sát những chuyện là phân biệt ai là bạn, ai là địch, ai là người mình, ai là người khác. Chúng ta số trường hợp chúng ta sẽ không cố ý vạch ra biên giới rõ ràng để phân biệt ai là bạn, ai là địch. Nhưng bây giờ Trung Quốc là làm ngược lại. Họ cố ý vạch ra biên giới tại vì họ muốn làm trung tâm thế giới, họ muốn làm bá chủ châu Á. Cho nên họ chắc chắn là sẽ càng ngày càng nỗ lực làm mình nổi bật. Hình như họ có một thiên mệnh là khác biệt với người ta. Nếu Trung Quốc thực sự có nhiều thứ là làm người ta hâm mộ thì tôi thấy họ nỗ lực làm mình nổi bật cũng không có vấn đề gì cả. Nhưng trên thực tế là sao? Ok, tôi không trực tiếp đưa ra kết luận, các bạn tự phán đoán. Trong các môn học vấn, có môn nào là phải đi học ở Trung Quốc mới có thể học được đỉnh cao? Tôi thấy chỉ có hai cái, nói tiếng Trung và nấu đồ ăn Trung Quốc, không có gì nữa. Cho nên tất nhiên là thái độ tự tác của người Trung Quốc càng hiển nhiên thì sẽ càng làm người ta chán. Nhưng vấn đề là họ biết người ta đang chán họ không? Khi họ biết mình đang bị người ta chán họ sẽ thay đổi không? Tôi thấy là khó lắm, tại vì hình như họ không biết người ta đang chán họ. Đầu tiên, họ không thể lên Google và YouTube. Thứ hai, không có ai có thể báo cho họ biết. Tôi thẳng thắn báo cho các bạn, sau khi tôi làm video tiếng Việt nói xấu về Trung Quốc, tôi đã không liên lạc với bạn bè tôi ở Trung Quốc rồi. Các bạn thân mến, tuy nhiên tôi luôn luôn nói xấu về Trung Quốc, nhưng thực sự là tôi có nhiều bạn bè ở Trung Quốc. Tôi rất thân mật với họ. Khi tôi uống say rồi, họ chăm sóc tôi. Khi tôi gặp khó khăn, họ hỗ trợ tôi. Bây giờ tôi không có sinh sống ở Trung Quốc rồi, nhưng họ vẫn luôn luôn nhắn tin chào tôi. Nhưng mà tôi không dám trả lời cho họ, tại vì tôi sợ tôi sẽ làm hại cho sự nghiệp của họ. Tại vì bạn bè tôi đều là đảng viên, tại vì tôi là học triết học, cho nên có nhiều bạn bè tôi là đi dạy triết học Mác Lênin ở Trung Quốc. Và ở Trung Quốc chỉ có đảng viên mới có tư cách đi dạy triết học Mác Lênin. Và họ nhắn tin cho tôi bằng WeChat. Và WeChat có chính phủ Trung Quốc giám thị. Thế làm sao mà tôi có thể trả lời họ là tôi đang nỗ lực bóc phốt phần xấu xí của Trung Quốc, tại vì tôi sợ bị người Trung Quốc liên lụy. Ok, thì tôi chuyển sang dùng email nhắn tin cho họ thì sao? Rất đáng tiếc, tại vì họ không phải là sử dụng Gmail hoặc Hotmail, họ là sử dụng email của Trung Quốc, tức là QQ và 163, cho nên cũng có khả năng là chính phủ Trung Quốc đang giám thị. Ok, thì tôi chuyển sang gửi lá thư thì sao? Cũng rất đáng tiếc, tại vì nhân viên hải quan sẽ kiểm tra. Các bạn có thể làm thử, các bạn có thể lấy một cuốn sách có hình ảnh Mao Zedong, ví dụ cuốn sách này Trí tuệ Mao Zedong, và gửi cho bạn bè ở Trung Quốc. Ngay cả cuốn sách này không có nói xấu về Mao Zedong, tại vì đó là trí tuệ Mao Zedong, nhưng mà tại vì có hình ảnh Mao Zedong và nhân viên hải quan không có thể đọc hiểu tiếng Việt, cho nên họ chỉ nhìn thấy có hình ảnh Mao Zedong, họ cũng sẽ giam giữ cuốn sách này và thông báo cho người thu hàng đi đăng ký. Cho nên tôi thấy bây giờ tôi chỉ có một biện pháp là tôi có thể thẳng thắn bày tỏ nội tâm của tôi cho bạn bè tôi ở Trung Quốc. Đó chính là bổ câu tơ thơ. Cho nên nếu các bạn có biết có ai có thể làm được bổ câu tơ thơ ở Việt Nam, xin báo cho tôi trả học phí đi học, tôi đi nuôi bổ câu. Nói chung, tại vì chính phủ Trung Quốc đã kiểm soát tất cả kênh giao tiếp tối ngày, cho nên người Trung Quốc rất khó có thể tìm thấy được hình tượng của họ trong đôi mắt của người ta bên ngoài là thế nào. Và chính phủ Trung Quốc nói gì thì họ cũng sẽ tin vào gì. Ok, đừng nói người Trung Quốc ở bên trong Trung Quốc nữa.
thì người Trung Quốc hải ngoại thì sao? Họ có biết người ta đang chẳng họ không? Chắc chắn là có, tại vì họ có thể tự do lên mạng rồi, nhưng mà họ cảm thấy xấu hổ, cho nên họ không muốn nói về điều đó. Giả vờ cái gì đều không có vấn đề. Nhưng mà tôi thấy cũng có một vấn đề. Đối với một người Trung Quốc, có khả năng là người đó có thể thay đổi bản thân cá nhân mình. Nhưng đối với một nhóm người Trung Quốc, họ không thể thay đổi được hình tượng của họ trong đôi mắt của người ta. Tại vì người Trung Quốc hải ngoại bây giờ không giống với người Hoa hải ngoại ngày xưa. Tại vì họ chỉ có thể cho chính phủ Trung Quốc đại diện, họ cũng rất khó có thể hòa nhập bản xứ. Các bạn thân mến, thông thường đối với một nhóm người di dân, hành động của họ không có mang tính tập thể, tức là mỗi ngày muốn làm gì thì làm, thì họ rất khó có thể hòa nhập bản xứ. Ngược lại, nếu có một nhóm người di dân, hành động của họ mang tính tập thể, mang tính tổ chức và tính tổ chức càng cao thì họ sẽ càng dễ hòa nhập bản xứ. Ví dụ 300 năm trước có người Minh Hân từ Trung Quốc sang Việt Nam, họ rất dễ có thể hòa nhập bản xứ. Tại vì những người Minh Hân đều không phải là một mình di dân đến Việt Nam, họ nguyên bản là thuộc về một tổ chức phản thiên phục mình, họ thực sự là một quân đội. Cho nên khi họ từ nhà vua chiêu ăn, họ có thể ngay lập tức hòa nhập bản xứ. Tại vì hành động của họ mang tính tổ chức, mang tính tập thể. Khi họ quyết định hòa nhập bản xứ thì họ cùng nhau hòa nhập bản xứ. Tất nhiên nếu họ không từ nhà vua chiêu ăn thì họ sẽ trở thành cấp biệt. Cũng có ví dụ tôi, tổ tiên tôi là 100 năm trước ta đi tới Malaysia, họ là đi theo Tổng Hưng, cho nên ở Malaysia có nhiều hội Tổng Hưng. Hành động của họ cũng mang tính tập thể. Nhà vua hay là chính phủ Malaysia chỉ cần giao tiếp với mấy lãnh đạo của hội Tổng Hưng thì có thể quản lý được mấy trăm nghìn di dân người Hoa. Còn bây giờ, người Trung Quốc hải ngoại không có hội Tổng Hưng, họ chỉ có thể cho chính phủ Trung Quốc đại diện, họ không có tổ chức tự trị. Nếu các bạn có bạn bè Trung Quốc đang sinh sống ở Việt Nam hay là ở bất cứ quốc gia nào thì các bạn có thể hỏi bạn ấy có tham gia hội Tổng Hưng nào không? Nếu có thì rất có khả năng là bạn ấy là người Phúc Kiến hay là người Quảng Đông, tức là tổ tiên của họ 100 năm trước, ít nhất là 50 năm trước đã đi ra ngoài Trung Quốc rồi. Nếu bạn ấy là trưởng thành ở Trung Quốc thì chắc chắn là bạn ấy không có tham gia hội Tổng Hưng nào. Nhiều nhất bạn chỉ có tham gia những tổ chức là do chính phủ Trung Quốc tổ chức. Cho nên bây giờ có nhiều người Trung Quốc đang sinh sống ở hải ngoại, nhưng mà họ đều là một cá nhân. Khi có một ai nào đó trong họ làm một cái gì đó khiến người bản xứ chán, và người đó sẽ làm hại cho hình tượng của toàn nhóm người Trung Quốc. Và bây giờ người Trung Quốc hải ngoại không có tổ chức tự trị, không có hội Tổng Hưng, cho nên không có lãnh đạo có thể giải quyết vấn đề này, hay là lãnh đạo người khác cải thiện hình tượng của người Trung Quốc. Và bây giờ chỉ có chính phủ Trung Quốc mới có tài nguyên có thể cải thiện được hình tượng của người Trung Quốc. Nhưng chính là chính phủ Trung Quốc luôn luôn có ngoại giao chiến lăng mới làm người ta chán Trung Quốc. Đó là một chuyện mâu thuẫn. Nói đến đây thật ra ngoại giao chiến lăng chỉ có làm xấu hình tượng của người Trung Quốc thôi. Và Trung Quốc cũng có làm một điều là nghiêm trọng hơn, tại vì đó sẽ ảnh hưởng đến lợi ích của người bản xứ. Đó chính là chính sách một vành đai, một công đồng. Các bạn thân mến, khi một quốc gia muốn tạo nên sự ảnh hưởng cho một quốc gia khác thì biện pháp hiệu quả nhất chính là có căn cứ quân đội. Ví dụ Mỹ ở Nhật Bản, ở Hàn Quốc. Tôi thấy điều đó cũng không cần giải thích nhiều lắm, tại vì võ lực luôn luôn là thủ đoạn hiệu quả nhất để người ta nghe theo. Cũng có một biện pháp ít hiệu quả hơn, đó chính là của cung cấp kỹ thuật. Ví dụ ở Malaysia có một công ty chế tạo xe hơi gọi là Perodua. Động cơ của xe hơi của Perodua là do Toyota cung cấp, tức là công ty Nhật Bản. Cho nên nếu Nhật Bản từ chối cung cấp động cơ cho Malaysia nữa, thì Malaysia sẽ có vấn đề lớn xảy ra. Tại vì ở Malaysia có 37,4% của xe hơi đều là do công ty Perodua chế tạo. Sau đó là biện pháp ít hiệu quả nhất, đó chính là cuộc chi phối tư bản. Đó chính là mục đích của chính sách một vành đai, một công đồng. Logic của nó là như vậy. Trung Quốc đáp ứng quốc gia bản xứ sẽ vay tiền để xây dựng một số cơ sở hạ tầng. Công trình là do Trung Quốc xây dựng. Số tiền công trình cũng là do Trung Quốc vay cho, và vay tiền phải có thể chất,
Và thế chứ mà Trung Quốc yêu cầu chính là quyền lợi sử dụng của những cơ sở hạ tầng mà mình xây dựng. Nói đơn giản là nếu quốc gia bản xứ không trả tầng nữa, sau khi Trung Quốc xây dựng xong thì Trung Quốc có thể kiểm soát được những cơ sở hạ tầng. Các bạn có thể thở ra, quân lực và kỹ thuật của Trung Quốc không bằng với những nhà nước đế quốc kiểu cũ, ví dụ Mỹ, Anh, Pháp. Cho nên Trung Quốc chỉ có thể làm được của chi phối cơ bản hay gọi là chiến lược bấy nữa. Tại vì Trung Quốc chỉ có tiền thôi. Nhưng mà tiền là rất quan trọng, nhưng rất nguy hiểm. Các bạn từng có chú ý cho những cơ sở hạ tầng mà Trung Quốc muốn xây dựng đối với người bản xứ thật ra đều không phải là cái thiết yếu. Tôi nhận ra điều đó tại vì ở Malaysia chính là có tiếp nhận nhiều dự án của Trung Quốc. Năm 2015, Malaysia có tiếp nhận 11 dự án lớn từ Trung Quốc. Vốn đầu tư tổng cộng là 366 tỷ ringgit, tức là 2 triệu tỷ Việt Nam đồng. Khi tôi nhìn thấy dự án đó, ý tưởng đầu tiên của tôi là ai sẽ sử dụng. Tại vì Malaysia là một đất nước có nhiều đất nhưng mà ít người. Trung Quốc muốn xây dựng nhiều căn nhà và tầng sắt, ai đi mua, ai đi sử dụng. Những căn nhà mà Trung Quốc muốn xây dựng đều là nhà trung cư cao cấp, ai sẽ mua. Những tầng sắt mà Trung Quốc muốn xây dựng đều không phải là liên kết thành phố chủ yếu, ai sẽ sử dụng. Thế tại sao phải vay tiền từ Trung Quốc để xây dựng? Tôi thấy rất có khả năng là có sự tham nhũng. Tức là Trung Quốc nhồi tiền cho nhà chính trị của quốc gia bản xứ, cho nên chính phủ quốc gia bản xứ mới tiếp nhận những dự án xây dựng. Thế bây giờ thì sao? Ở Malaysia hầu hết không có dự án nào là thành công. Và cựu thủ tướng của Malaysia tức là Najib, chính là ông này tiếp nhận những dự án Trung Quốc. Bây giờ đã bị xét xử có tội tham nhũng rồi. Và theo điều tra, ông này là tận dụng một công ty gọi là 1MDB, một MDB để tham nhũng. Và người phụ trách công ty đó gọi là Jo Lo. Nghe nói bây giờ ông này Jo Lo đang trốn tội ở Macau hay là Thượng Hải. Nghe nói chỉ là nghe nói thôi. Nếu bây giờ ông ấy đang ở Thượng Hải, thân ông ấy. Ok, thế Trung Quốc tạo nên sự tham nhũng trong quốc gia bản xứ thì sẽ có ảnh hưởng gì? Tôi thấy sẽ làm người bản xứ muốn tẩy chay Trung Quốc. Tại vì chính phủ Trung Quốc không có khả năng có thể nhồi tiền cho tất cả mọi người, chỉ có thể nhồi tiền cho một số người thôi. Cho nên chắc chắn sẽ tạo nên một thế lực bản xứ bỗng nhiên có nhiều tiền và làm người ta bức xúc và tố kỵ. Tức là tại sao chính phủ Trung Quốc chỉ cho họ tiền hoặc không cho tôi tiền? Bây giờ họ có nhiều tiền rồi sẽ uy hiếp tôi thì sao? Nói đơn giản là cách làm Trung Quốc sẽ thay đổi kết cấu quyền lực của quốc gia bản xứ và địa phương. Và kết quả là người bản xứ muốn tuổi ra thể lực và ảnh hưởng của Trung Quốc. Và ai sẽ chịu khổ? Tất nhiên là người Trung Quốc. Và cũng có khả năng bao gồm những người không phải là người Trung Quốc nhưng mà có bối cảnh Trung Hoa. Ví dụ tôi. 2 tuần trước ở Pakistan có người đem bom tự sát nhắm vào người Trung Quốc, 3 người Trung Quốc bị chết. Các bạn có biết Trung Quốc gọi Pakistan là thế nào không? Ba thiệt, ý là Pakistan sát, ý là quan hệ giữa Pakistan và Trung Quốc hình như là cái sát, kiên cân vững chắc. Thế tại sao ở Pakistan luôn luôn có công kích khủng bố nhắm vào người Trung Quốc? Tại vì Trung Quốc chỉ có nhồi tiền cho cán bộ nhà nước của Pakistan thôi và làm những trưởng lão và bậc thầy tôn giáo, tức là bậc thầy Hồi giáo cảm thấy bị uy hiếp. Nói đến đây tôi lại phạm sai lầm cũ của tôi, nói quá dài, nói chưa xong. Tôi chưa nói đến tôi có thể làm được cái gì bằng cách làm video tiếng Việt. Xin các bạn để tôi dành cho video tiếp theo. Tôi sẽ giải thích ngoài việc kiếm tiền, tôi muốn đưa ra 2 thông tin. Thông tin thứ nhất là làm thế nào có thể phân biệt được các loại người có bối cảnh Trung Hoa. Ví dụ đó là người Trung Quốc, kia là người Hoa hải ngoại. Ví dụ đó là người Trung Quốc chỉ nghe theo chính phủ Trung Quốc. Đó là người Trung Quốc muốn hòa nhập thế giới. Thông tin thứ hai là Việt Nam có thể tận dụng cơ hội là trong tương lai Trung Quốc sẽ có khả năng bế quan tỏa cảng. Thật ra rất có khả năng. Và sẽ khiến nhiều tư bản và doanh nghiệp muốn chạy ra đến Việt Nam. Đó là nội dung tiếp theo. Và trước khi kết thúc, tôi muốn trang trọng báo cho các bạn một điều là tôi bắt đầu nhận tiền donate rồi. Tức là nếu các bạn có thấy video tôi hay và muốn ủng hộ tôi bằng tiền, các bạn có thể donate cho tôi. Hy vọng các bạn có thể ủng hộ tôi bằng sự, bằng thời gian, bằng tiền. Cảm ơn các bạn. Tôi có 2 tài khoản. Có ví Momo, số tài khoản tôi là 0852204129 yêu y song.
Đó là tên thật của tôi. Các bạn có thể đi tra Google sẽ tìm thấy một số bài văn từng hoài nghi tôi là tác giả. Cũng có PayPal, email tôi là verdeson@gmail.com. Nếu các bạn không tiền ở donate Việt Nam đồng cho tôi, các bạn có thể donate tôi bất cứ tiền tệ nào, miễn là tiền tôi đều thích. Cảm ơn các bạn, mình gặp lại trong video tiếp theo. Bye bye.